Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong Kiếm Lai thì hôm nay hãy theo chân mình tìm hiểu về chị Khuê. Cô gái này có thân thế ra sao, sức mạnh và cuộc đời như thế nào? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình khám phá nhé. Bắt đầu từ hơn 3.000 năm trước, một đầu chân long cuối cùng trong thiên địa này bị truy sát, nó liều mạng chạy đến Bảo Bình Châu, đáp xuống tại Lão Long Thành. Sau đó, chui vào lòng đất rồi đi về phía cực bắc của Bảo Bình Châu. Nơi nó nhắm đến chính là một tòa viễn cổ phi thăng đài do Thanh Đồng Thiên Quân nắm giữ. Hy vọng vị thần quân này có thể mở lại phi thăng đài để nó có thể trốn đến thiên đỉnh di chỉ thông qua việc phi thăng này. Kết quả là một đầu chân long cuối cùng bỏ mình dưới sự vây công của rất nhiều luyện khí sĩ. Sau đó, ba giáo thánh nhân đến để kết thúc công việc. Họ cùng nhau ký kết khế ước về việc xử lý đầu chân long cuối cùng này, cùng tạo ra trận pháp để khóa lại khí số của chân long. Đây chính là nguồn gốc của Ly Châu Động Thiên. Sau hơn 3.000 năm bị trấn áp dưới trận pháp, coi như nghiệt chướng của việc phản bội lại thiên đình tại trận chiến cách đây hơn vạn năm mà con chân long này đang phải gánh chịu, cũng coi như đã thanh toán được một phần. Cho đến trước thời điểm mà trận pháp hình thành Ly Châu Động Thiên hết hạn 7 năm, sau sự kiện một tòa hầm lò bị tắt lửa khiến cho trận pháp có sơ hở, dẫn đến Long Châu lúc này đã sinh ra linh trí thoát ra ngoài. Phương Chu trong lúc sức cùng lực kiệt được Trần Bình An cứu mạng, sau đó nó được Tề Tĩnh Xuân đặt tên là chị Khuê và bắt đầu ở cạnh Tống Tập Tân và Trần Bình An để hấp thu long khí và hút lấy khí số của hai người này. Sau 7 năm có dư làm kẻ trộm tại nơi đây thì rốt cuộc Ly Châu Động Thiên phải đối mặt với nguy cơ bị sụp đổ. Cái nơi hành hạ nàng suốt 3.000 năm không ngừng nghỉ, dù là nửa khắc này phải chịu quả báo khiến chị Khuê vô cùng hả dạ. Nàng hết sức phấn khích vì sắp được ra khỏi nơi địa ngục này rồi. Vậy là không lâu sau, chị Khuê cùng đi theo Tống Tập Tân đến Đại Ly Kinh Đô, chính thức trở thành thái tử và đổi tên là Tống Mục. Vậy là trên lý thuyết thì Tống Mục trong tương lai sẽ trở thành hoàng đế, còn chị Khuê là người thân cận nhất của thái tử Đại Ly, đồng nghĩa với việc nàng có thể thoải mái hấp thu long khí thông qua Tống Mục để mà tu luyện, tức là quốc lực của Đại Ly càng mạnh, nàng càng có nhiều long khí để hấp thu. Mặt khác, điều này cũng khiến nhân quả giữa nàng và Tống Mục càng thêm bền chắc, nghĩa là nàng đang nợ Tống Mục và Đại Ly càng nhiều. Nhờ điều kiện này, cho nên từ khi rời khỏi Ly Châu Động Thiên đến thời điểm hiện tại mới có 2 năm mà nàng đã đột phá đến Long Môn cảnh, mà để có thể đột phá thì chỉ long khí thôi là không đủ, đối với chân long mà nói thì còn cần dùng nhiều thủ đoạn khác mới có thể đạt đủ điều kiện phá cảnh. Vậy là việc ưu tiên hàng đầu của Vương Chu lúc này là đi thu hồi lại những di sản mà kiếp trước còn để lại, bao gồm long khí, thủy vận và chân long khí vận. Mục tiêu đầu tiên của chị Khuê đó chính là chân long khí vận được cất giữ bên trên tầng mây tại Lão Long Thành do gia tộc của Phù Nam Hoa canh giữ. Và với khởi đầu xuân sẻ, khi mà thành phủ chủ Hề Cha của Phù Nam Hoa quy phục thì chị Khuê đã thành công hấp thu được khí vận chân long và đột phá kim đan cảnh. Kể từ lúc này trở đi, dù nàng có ở nơi đây hay bất cứ đâu tại Bảo Bình Châu để tu luyện thì phần chân long khí vận này cũng sẽ tự động hướng về phía nàng. Hành trình tiếp theo, Phương Chu cần thu hồi ngũ hành chi khí đã hóa thành 5 đầu dao long, lần lượt là kim, thủy, hỏa, thổ, mộc, tương ứng với cá vàng trong tay hoàng tử của Đại Tùy, cá trạch trong tay Cố Sán, hỏa long vòng tay sở hữu bởi Nguyễn Tú, thần lan bám theo Tống Tập Tân và cuối cùng là cái gác bút bằng gỗ của Triệu Diêu. Cũng may nàng là con gái hờ của Tề Tĩnh Xuân, vợ hờ trên giấy tờ của Trần Bình An, cho nên việc thu hồi những vật trên kia đã được Đại Ly quốc sư Thôi Sàn thiết kế và sắp đặt xong hết rồi. Đầu tiên là cá vàng trong tay Đại Tùy hoàng tử, trước sức mạnh quân sự áp đảo của Đại Ly thì hoàng tử Đại Tùy là Cao Huyên đã ký kết khế ước với nhiều điều khoản có lợi cho Đại Ly để tránh chiến tranh và mang theo cá vàng đến Xuân Sơn Thư viện với vai trò là con tin chính trị. Điều này đồng nghĩa với việc kim khí hóa long bị Đại Ly thu hồi. Thứ hai là cá trạch mà Trần Bình An đưa cho Cố Sán, dù nó đã là một đầu giao long nguyên anh cảnh thì vẫn phải bỏ mạng dưới tiên kiếm trong tay Trần Bình An, mà hắn lại là người ký khế ước với Vương Chu. Cho nên, theo đường dây nhân quả thì việc này tương đương với chính tay Vương Chu làm, vậy là thủy khí hỏa long bị thu hồi. Thứ ba là đầu hỏa long quấn trên tay Nguyễn Tú như một cái vòng tay, được Thôi Sàn tiện tay đưa Nguyễn Tú vào thư giản vấn tâm cục. Trong chuyến đi lần này, Tú đã phải trả giá cho hành vi xử lý người mà Tống Trường Kính định nhận làm đệ tử, bởi vì kẻ này cũng là thiên tài luyện võ. Nàng nghĩ rằng kẻ này sẽ tranh giành võ vận với Trần Bình An nên mới ra tay hạ sát thủ. Vậy là cái giá phải trả là giao ra hỏa long trên tay cho Đại Ly. Thứ tư là thổ khí hóa long, chính là con thằn lằn chạy qua chạy lại trong sân nhà Tống Tập Tân. Nó đã phục tùng trước uy thế của chị Khuê ngay từ đầu rồi, cho nên thổ khí trên người nó cũng tính là của nàng. Cuối cùng là giá để buộc của Triệu Diêu, đây chính là mộc khí hóa long, do thiếu niên kia sau này cũng trở thành quan chức của Đại Ly, cho nên mộc khí cũng được thu hồi. Vậy là dưới sắp xếp của Thôi Sàn thì ngũ hành chi khí của chân long đã được giao cho Vương Chu. Bây giờ, thứ sót lại cuối cùng của đầu chân long kia là Long Châu, hay nói chính xác là chân thân của Vương Chu. Bản thể của nó là một toán núi nhỏ tên gọi là Chân Châu Sơn, hiện tại đang là vật sở hữu của Trần Bình An, bởi cách đây không lâu, Đại Ly đã bán cho hắn với giá là 1 viên kim tinh tiền đồng. Sau khi thu hồi xong toàn bộ di sản của chân long đời trước để lại, về cuối cùng mà
nàng cần làm là tẩu thủy để chân chính trở thành một đầu chân long thực thụ. Để giải thích việc tẩu thủy của các loài thủy tộc và giao long thì rất dài, cho nên có thể tạm hiểu một cách đơn giản nhất thì nó là nghi thức để đột phá cảnh giới một cách nhanh chóng. Mà việc này cũng đã được Thôi Quốc Sư sắp xếp bằng cách xốc toàn bộ đại ly quốc lực để xây dựng một con lệch lớn kéo dài từ cực Bắc xuống cực Nam của Bảo Bình Châu. Thế là Vương Chu cũng chỉ việc đi theo con lệch đó là có thể thành tựu chân long chi thể, trở thành một đầu chân long duy nhất trong thiên hạ này, đạt đến cảnh giới phi thăng cảnh. Việc nàng hấp thu khí số của Trầm Bình An trong suốt bao nhiêu năm nay thì nàng cũng chẳng phải trả giá gì cả, bởi vì Trầm Bình An lúc trước khi hợp đạo với kiếm khí trưởng thành thì đã chủ động giải trừ khế ước giữa hai người rồi. Ngay cả nhân quả của việc hấp thu long khí từ Tống Tập Tân nàng cũng không cần phải bận tâm, do là Tống Tập Tân không có ý định tranh giành làm hoàng đế, thế nên long khí đối với hắn có cũng là thừa. Có thể thấy Vương Chu tu hành thì thuận lợi, cảnh giới cao, địa vị cũng cao, chiến lược chắc cũng cao đấy, nhưng mà đánh đấm lại chẳng ra làm sao, cơ bản là đối thủ của nàng quá mạnh. Trong đó phải kể đến là trận combat với một trong 13 vương tọa đại yêu của Man Hoang. Khi ấy tác dụng của nàng là ngăn đầu đại yêu này dùng nước biển nhấn chìm Lão Long Thành, dù suýt bị đối phương xé xác nhưng cũng coi như là góp công lớn trong việc bảo vệ chiến trường không bị mất khống chế. Sau lần bị thương nặng này thì Vương Chu rút về dưỡng thương, một thời gian ngắn sau thì Hạo Nhiên đẩy lùi được Man Hoang. Trong chiến dịch phản công thì nàng chịu trách nhiệm giám sát tàu thuyền, vận chuyển vật tư từ Hạo Nhiên đến Man Hoang phục vụ cho chiến tranh. Ăn chơi nhảy múa còn chưa được mấy hôm thì người đồ sát long tộc trong quá khứ tìm đến, ông chính là Trảm Long Nhân, Trần Thanh Lưu. Nếu không phải Trầm Bình An xuất hiện đúng lúc xin Trảm Long Nhân tha nàng một mạng, lại còn lấy Tề tiên sinh ra để cầu tình nữa thì Vương Chu vong mạng là điều tất yếu. Có thể thấy, việc tu luyện cũng như hành trình để mạnh lên của Vương Chu quả thật hết sức nhẹ nhàng. Chỉ cần bỏ qua giai đoạn phải chịu nghiệp báo khi còn ở Ly Châu đi, thì từ khi rời khỏi nơi đó, hầu như tất cả mọi việc cần làm để mạnh lên thì đều đã được Thôi Sàm và Tề Tịnh Xuân tính toán rồi sắp đặt gọn gàng hết. Tuy thế, nhưng chị Khuê vẫn mạnh miệng lắm. Ninh Diêu đã là 14 cảnh kiếm tu bay qua trên đầu mà nàng cũng dám lẩm bẩm nói xấu trong bụng. Thế gian ít có người dám trả treo với Ninh Diêu mà vẫn còn sống khỏe mạnh như chị Khuê, mà dám đánh võ mồm với Ninh Diêu chắc cũng chỉ có mình chị Khuê mà thôi. Nhưng cũng sớm thôi, chân tướng của chuyện Long tộc phản bội lại Thiên Đình và sự thật đằng sau chiến dịch Đồ Long của hơn 3.000 năm trước sẽ được vén màn tại thời điểm chị Khuê chứng đạo. Rốt cuộc thì có những bí ẩn gì mà nhất định phải do chị Khuê vén lên khi hoàn toàn trưởng thành? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.